Lâm Canh Tân làm ước mơ của 900 triệu cô gái biến thành cơn ác mộng. Chẳng lẽ anh đã phạm quá nhiều sai lầm trong lĩnh vực tình yêu? Vào tháng 2 năm nay, Lâm Canh Tân đã chi 7 triệu để mở một tiệm cắt tóc ở Quảng Châu và mời một ngôi sao lớn như Trương Hinh Dư đến giúp quảng bá. Nhưng ai có thể ngờ rằng chuyện này cuối cùng lại rối tung lên, thật sự là chết lặng. Cư dân mạng phát hiện ra rằng giá trong cửa hàng này cao đến mức người bình thường không thể mua được. Giá cắt tóc của giám đốc sáng tạo là 480 nhân dân tệ, mức tiêu dùng bình quân đầu người thậm chí còn cao hơn, tăng vọt lên 906 nhân dân tệ. Mọi người đều nói rằng Lâm Canh Tân đang thu hoạch len miến, giống như cắt tỏi tây. Khi anh làm điều này, mọi người đều nghĩ anh chỉ đang cố gắng kiếm tiền vì anh là một ngôi sao. Sau khi xem video quảng cáo tiệm cắt tóc của Lâm Canh Tân, tôi cảm thấy anh ấy rõ ràng đã tăng cân rất nhiều và khuôn mặt trở nên mũm mĩm. So với khi diễn trong bộ Kinh Tâm, anh ấy hoàn toàn khác. Tôi nghe nói Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại sắp đóng chung trong Walking with the Phoenix, người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh phấn khích đến mức gần như nổ tung. Trong bộ phim, đi cùng Phượng Hoàng, nam nữ chính đẹp trai là điều tuyệt đối không thể thiếu. Dù sao đây cũng là một vở múa rối cổ xưa. Lâm Canh Tân bây giờ béo hơn, điều này thực sự hơi khác so với suy nghĩ của cư dân mạng. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang ở thời điểm quan trọng trong quá trình chuyển đổi sự nghiệp. Diễn xuất của cô trong Kẻ sát nhân là ai được mọi người đón nhận nồng nhiệt. Cô đã tham gia một bộ phim thần tượng cổ trang khác. Than ôi, nam chính hóa ra lại là anh Lâm Canh Tân, người được mệnh danh là cơn ác mộng của 900 triệu cô gái, thật là bất ngờ. Lâm Canh Tân, anh sinh ra ở Thẩm Dương, tỉnh Liêu Ninh. Từ nhỏ anh đã có cá tính khá tốt và khác biệt với những đứa trẻ khác. Ông nội anh là quân nhân còn bố anh là cảnh sát, nhưng lạ thay, bản thân anh lại thích mặc váy. Lâm Canh Tân, ở nhà mặc váy cũng không phải chuyện gì to tát, thậm chí còn dám mặc váy đi học. Mặc dù các bạn cùng lớp cười nhạo nhưng anh vẫn không hề lay động và chưa bao giờ nghĩ đến việc thay đổi. Cha mẹ anh thực sự không còn cách nào khác, đành phải dùng biện pháp cứng rắn để giúp anh thoát khỏi vấn đề này. May mắn thay, bậc thầy mặc đồ chéo không phát triển bất kỳ tật xấu nào khi lớn lên mà thay vào đó dấn thân vào con đường diễn xuất. Sau khi tốt nghiệp trung học, Lâm Canh Tân rất đẹp trai nên các giáo viên tại Học viện Sân khấu Thượng Hải chỉ nhìn thoáng qua đã thích anh và cho anh trở thành sinh viên sân khấu. Sau khi vào đại học, anh bắt đầu buông thả bản thân. Anh thường trốn học, đánh nhau, hút thuốc, uống rượu, nhuộm tóc và về cơ bản làm mọi việc mà một thiếu niên nổi loạn có thể làm. Anh ấy đã làm điều này và nhà trường đã cảnh cáo và trừng phạt anh ấy trong buổi đánh giá sinh viên năm nhất. Anh ấy gần như bị đuổi khỏi trường. Lâm Canh Tân trở nên thành thật hơn rất nhiều sau khi bị chỉ trích nặng nề ở trường. Đúng lúc này, Giao Su Mần tình cờ đang ở trong rạp để tìm một anh chàng đẹp trai làm người mẫu cho cuốn sách mới, Tay Trái, của cô. Kết quả là điều tốt đẹp này đã rơi vào tay Lâm Canh Tân. Nhờ bộ phim Tay Trái, Lâm Canh Tân đột nhiên trở nên nổi tiếng. Nhiều nhà quảng cáo đã thích anh và mời anh quay quảng cáo. Khi đó anh chỉ đơn giản là một ngôi sao quảng cáo nhỏ trong chương trình. Cũng chính lúc đó anh đã tìm được mối tình đầu của mình. Lâm Canh Tân trước đây được cho là người tình trong mơ của 900 triệu cô gái, nhưng anh liên tục bộc lộ chuyện tình cảm của mình, khiến những cô gái đó dần mất đi ảo tưởng về anh và tỉnh dậy khỏi giấc mơ. Điều đầu tiên làm tan vỡ giấc mơ của họ là bức ảnh ở sân bay. Khi Bu Bu Trinh Xin đang phát sóng, giới truyền thông đã bắt gặp Lâm Canh Tân và một cô gái âu yếm và hôn nhau say đắm tại sân bay. Cô gái này là bạn cùng lớp của Lâm Canh Tân khi cô ấy đang học ở nhà hát. Mọi người trên Internet đều gọi cô ấy là Naogugu. Kể từ khi yêu Naogu, Lâm Canh Tân đã chuyển thẳng đến nhà cô ấy mỗi ngày. Lúc đó họ rất yêu nhau. Họ đã gặp bố mẹ và đám cưới sắp được quyết định. Nhưng sau đó, một phóng viên đã chụp được cảnh họ cãi nhau trên đường phố. Điều này thực sự đáng ngạc nhiên. Trên thực tế, hoàn cảnh gia đình của Naogu và Lâm Canh Tân rất khác nhau. Và lối sống của họ cũng khá khác nhau. Vì có quan điểm khác nhau nên Lâm Canh Tân và cô luôn cãi nhau. Hơn nữa, anh lại rất bận rộn với công việc nên hai người dần trở nên xa cách và cuối cùng là chia tay. Sau khi Lâm Canh Tân chia tay Naogu, anh không hề nhàn rỗi, vẫn được rất nhiều người đẹp vây quanh, vận may tình duyên luôn bền chặt. Năm 2010, Lâm Canh Tân gia nhập Tangram Company với một chút danh tiếng và bắt đầu chính thức đóng phim truyền hình.
Anh đóng vai phụ quan trọng trong nhiều bộ phim truyền hình nổi tiếng và sau đó hợp tác với ngôi sao lớn Chu Đông Vũ. Trong Midesmate, hai người vào vai bạn cùng bàn, mối quan hệ của họ tốt đến mức tưởng như là thật. Không ngờ, tin đồn về hai người cũng lan ra bên ngoài chương trình, cho rằng họ có mối quan hệ nào đó. Các phóng viên giải trí khi đó đã chụp được hình ảnh hai người ôm nhau thật chặt vào đêm khuya và cho rằng chuyện tình cảm của họ đã bị vạch trần. Dựa trên bằng chứng bức ảnh do các phóng viên chụp và sự nhiệt tình của cư dân mạng đối với việc hai người thành lập CP, Lâm Canh Tân và Chu Đông Yêu đã bị ép thành một cặp. Tuy nhiên, Chu Đông Vũ từ chối thừa nhận mối quan hệ này, nói rằng cô và Lâm Canh Tân chỉ là bạn tốt. Lâm Canh Tân cũng nói rằng họ thực sự là đối tác làm việc và không có mối quan hệ nào khác. Sau khi quảng bá phim xong, hai người cũng ít gặp nhau, chuyện cũng trôi qua. Nhưng trò hề này cuối cùng cũng kết thúc, và rồi một nữ anh hùng mới xuất hiện. Năm 2014, Lâm Canh Tân và Tưởng Mộng Tiệp bị chụp ảnh nắm tay nhau đi mua sắm, dường như họ có mối quan hệ rất tốt. Khi đó, Tưởng Mộng Tiệp đóng vai Lâm Canh Tân đa yêu trong phiên bản mới của A Dream of Red Manson, và có phần nổi tiếng, nhưng nếu so sánh thì Lâm Canh Tân vẫn nổi tiếng hơn. Trước khi hai nhân vật chính được công bố chính thức, người hâm mộ của cả hai bên đã bắt đầu đấu khẩu với nhau. Người hâm mộ của Lâm Canh Tân cảm thấy Tưởng Mộng Tiệp chưa đủ nổi tiếng và nghi ngờ rằng cô đang hẹn hò với Lâm Canh Tân để dùng danh tiếng của anh để quảng bá bản thân. Người hâm mộ của cô gái cũng cảm thấy Lâm Canh Tân quá ham chơi, cảm thấy anh không đủ tốt với cô, họ khá không bị thuyết phục. Mặc dù hai người chưa bao giờ công khai thừa nhận đang ở bên nhau nhưng vào năm 2016, Tưởng Mộng Tiệp đã đăng trên Weibo rằng cô đã chia tay và hiện đang độc thân, sau đó họ cũng hủy theo dõi nhau. Sau khi Tưởng Mộng Tiệp và Lâm Canh Tân chia tay, họ không bao giờ yêu nhau nữa, nhưng Lâm Canh Tân lại yêu nhau với tốc độ rất nhanh. Mặc dù anh có rất nhiều bạn gái nhưng không ai có thể so sánh được địa vị trong lòng anh với người đàn ông đó. Lâm Canh Tân, tôi đã từng rất siêng năng trong việc thay đổi bạn gái, giống như chúng tôi thay quần áo. Tuy nhiên, cư dân mạng tinh mắt đã nhận ra rằng người anh yêu nhất chính là Vương Tư Thông. Anh và Vương Tư Thông có mối quan hệ rất tốt, cả hai thường xuyên chơi game cùng nhau và thân thiết không rời khi tham dự các sự kiện. Trong thời gian đó, hai người không chỉ có sở thích giống hệt nhau mà tầm nhìn của họ cũng nhất quán đến bất ngờ. Sau khi chia tay với Tưởng Mộng Tiệp, anh bắt đầu yêu những người nổi tiếng trên Internet như Si Công. Năm 2015, Lâm Canh Tân được chụp ảnh đi du lịch châu Âu cùng người mẫu Chen Bích. Hai người trông đặc biệt thân thiết và xứng đôi. Sau đó, Lâm Canh Tân đưa cô trở về quê hương ở Đông Bắc Trung Quốc. Tình yêu của họ không kéo dài được lâu nhưng sau khi chia tay, Chen Bích chuyển sang làm diễn viên. Cô ấy thậm chí còn đóng vai người hẹn hò mù quáng của Jin Sizier trong bộ phim nổi tiếng gần đây, Thợ săn tội phạm. Sau khi chia tay với Chen Bích, anh nhanh chóng có mối quan hệ nảy lửa với người nổi tiếng trên mạng Wang Liuan, thậm chí còn bị các phóng viên chụp ảnh hôn nhau ngọt ngào trên đường phố. Dù bạn gái của anh thay đổi thường xuyên nhưng người hâm mộ dường như đã quen với việc đó, họ đã nhìn thấy nhiều đến mức khó có thể nhận ra ai là ai. Sau khi Lâm Canh Tân chia tay với Wang Liuan, anh trở nên rất thân thiết với bạn diễn Sun Yi trong The Legend of Chu Cheo. Mối quan hệ giữa hai người có vẻ khá mơ hồ. Sun Yi khác với những người tiền nhiệm, cô không ngu ngốc chờ đợi Lâm Canh Tân bỏ rơi cô khi anh đã vui vẻ đủ rồi. Cô ấy khá thông minh và đã hẹn hò với đạo diễn Wang Ruiwan từ trước. Nhưng điều kỳ lạ là những cư dân mạng không xác thực đó lại không nói rằng việc Sun Yi hẹn hò cùng lúc hai người là sai trái, mà họ đều cười nhạo Lâm Canh Tân, một tài xế giàu kinh nghiệm, đôi khi vấp ngã. Lâm Canh Tân lần này rất bướng bỉnh, vừa nghe tin mình bị lừa, anh lập tức quyết định chia tay mà không hề do dự. Có lẽ nghĩ đến những kỷ niệm đẹp với bạn gái cũ, Lâm Canh Tân chạy đi tìm Tưởng Mộng Tiệp, hy vọng nối lại mối quan hệ với cô. Giang Mộng Khiết nghe vậy, trong lòng mềm nhũn, đồng ý. Tôi cứ tưởng bạn trai sẽ thay đổi và sống tốt với tôi nhưng không ngờ anh ấy lại ra ngoài khiêu khích những cô gái khác. Vì vậy, Tưởng Mộng Tiệp thực sự thất vọng. Cô đã đăng một tin nhắn trên Weibo nói rằng cô muốn cắt đứt hoàn toàn liên lạc và sẽ không bao giờ có bất kỳ mối quan hệ nào với anh ta nữa. Sau khi chia tay, anh giống như một con ngựa hoang, thả mình đi, yêu hết người này đến người khác, thực sự là vô tận. Năm 2017, khi đang quay phim Tây Du Ký, Chinh phục yêu quái,
Lâm Canh Tân và Oang Lai Kun đã thực sự yêu nhau. Họ cùng nhau đến Thượng Hải để xem nhà và có vẻ như họ đang lên kế hoạch kết hôn. Ngay khi mọi người chuẩn bị gửi lời chúc phúc thì một cô gái tên Lưu Iren đột nhiên xuất hiện. Cô gái tốt nghiệp quân y này có gương mặt rất nổi tiếng trên mạng và chiều cao rất rõ ràng. Sau đó, Lâm Canh Tân còn bị cư dân mạng nói đùa rằng tại sao gu thẩm mỹ của anh ngày càng giống Vương Tư Thông. Tất nhiên, không lâu sau đó hai người chia tay, có tốt như trước cũng chẳng ích gì. Chuyện giữa Lâm Canh Tân và bạn gái nổi tiếng trên mạng vẫn chưa kết thúc, chúng ta hãy tiếp tục đọc nhé. Vào năm 2019, Lâm Canh Tân và Cơ Duy Si được chụp ảnh cùng nhau đi xem buổi hòa nhạc của Châu Kiệt Luân. Sau khi xem xong, họ cùng nhau trở về khách sạn. Năm 2020, truyền thông rộ tin anh hẹn hò hai người đẹp chỉ trong 4 ngày. Năm 2021, anh bị chụp ảnh gặp một nữ nhân vật nổi tiếng trên mạng vào buổi tối. Cả hai nắm tay nhau và ăn tối cùng nhau, sau đó cùng nhau về nhà. Có người trên mạng nói đùa rằng Lâm Canh Tân có nhiều bạn gái đến mức có thể đi vòng quanh trái đất. Người khác cho rằng dù siêng năng thay bạn gái như thay quần áo nhưng anh chưa bao giờ thay đổi người bạn Vương Tư Thông. Nhưng hai người này đều cảm thấy mối quan hệ của họ sắp không bền vững. Trong những năm Wanda còn rất nổi tiếng, Lâm Canh Tân và hiệu trưởng Wang có mối quan hệ rất tốt. Họ thường xuyên xuất hiện cùng nhau và đùa giỡn với nhau mà không hề sợ hãi hay thương xót. Tuy nhiên, mọi việc trong ngành bất động sản hiện nay không suôn sẻ. Wanda cũng rất bận rộn và Wang Si Công cũng có những người bạn mới để chơi cùng. Lâm Canh Tân không còn thân thiết với người đó nữa, nguồn lực không còn tốt như trước, chất lượng cảnh quay cũng dần giảm sút. Sau truyền thuyết Sở Kiều, anh không có tác phẩm nào gây chú ý mà ngược lại, việc lộ chuyện tình cảm đã khiến anh từ vị hoàng tử quyến rũ trong lòng mọi người trở thành cơn ác mộng. Không biết lần này Triệu Lệ Dĩnh có thể giúp được anh ấy và khiến anh ấy nổi tiếng trở lại không? Hãy cùng ngồi chờ xem liệu anh ấy có thể trở lại phong độ đỉnh cao hay không nhé.